Nhất thiết hữu vi pháp, như mộng huyễn ảo ảnh, như lộ diệt như điện, ứng tác như thị quán. Kinh Kim Cang Giảng Ký, tập 116. Người giảng Lão Pháp Sư Tịnh Không. Lúc tôi mới xuất gia ở chùa Lâm Tế, Viên Sơn, Đài Bắc. Ở trong chùa Lâm Tế có một hội niệm Phật thành lập rất lâu rồi. Trong đó có một vị phó hội trưởng, cư sĩ Lâm Đạo Kỳ. Bình thường hội niệm Phật cộng tu, ông đảm nhiệm Duy Na. Xướng niệm rất hay, không thua người xuất gia. Là thầy Duy Na rất tốt, dẫn chúng niệm Phật. Gặp người ta cũng khuyên người ta niệm Phật cầu sanh tịnh độ. Cái lúc lâm chung bản thân ông ra, lúc sắp đi bị bệnh rồi, là bị bệnh ung thư, vô cùng đau khổ. Mọi người đến niệm Phật, đến giúp đỡ ông. Ông vừa nghe thấy Phật hiệu liền nổi giận, không cho phép bất kỳ người nào niệm Phật trước mặt ông, đều đuổi tất cả người niệm Phật đi. Bạn xem, bình thường từng lời phải niệm Phật giảng sanh, lúc sắp đi lại sợ niệm Phật. Đây là nghiệp chướng hiện tiền. Cho nên cái tâm niệm Phật đó là thật hay là giả không biết, khi lâm chung mới hiện ra. Lúc lâm chung tham sống sợ chết, sự việc vướng mắc trong lòng quá nhiều, không có cái gì không thể buông xả được. Có cái sự việc như vậy, đây là chúng tôi tận mắt nhìn thấy. Cho nên buông xả phải ở vào lúc bình thường, là phải buông ngay bây giờ. Không nên đợi thời gian vẫn còn dài, đợi tôi lúc sắp đi hãy buông vậy. Lúc đi tình trạng giống như Lâm Đạo Kỳ, thế thì xong rồi. Đến lúc đó là không kịp rồi. Hối hận thì không kịp rồi. Bạn nhất định phải buông xả ngay lúc thường ngày. Buông xả, các vị phải nhớ kỹ, không phải buông xả ở trên sự, là buông xả ở trong tâm. Buông xả trong tâm là thành công ngay. Sự vẫn làm, lúc nào ở trong tâm cũng không có. Thậm chí là đang làm việc cũng có thể đang đứng mà đi. Nói đi liền đi ngay. Đây là công phu của người niệm Phật. Cái này là khí tướng của người niệm Phật. Cho nên sự vô ngại, đó chính là cái hình ảnh tốt của Bát Nhã Tịnh Độ cộng tu. Họ được 10 phương tất cả chư Phật hộ niệm. Nhất thôi nhất vãng, đây là thí dụ cho một người ở phía sau đẩy bạn, một người ở phía trước đón bạn. Thích Ca Mâu Ni Phật ở bên này đẩy chúng ta, A Di Đà Phật ở bên kia đón chúng ta. Là giống như thuận gió dương bườm vậy. Thế là sẽ đến rất nhanh. Đây là vào thời xưa. Vào thời xưa cũng không có xe hơi, cũng không có máy bay. Vào thời đó, có lẽ giao thông tiện lợi nhất chính là tàu thuyền, thuyền buồm. Thuyền buồm thời xưa là người xưa thí dụ. Cho nên đoạn này là khích lệ đối với chúng ta rất lớn. Biết bao nhiêu người niệm Phật giảng sanh, chúng ta chính mình nghe thấy, tận mắt nhìn thấy. Quán chiếu công phu
hạ thủ phương pháp, nhược bất đắc lực. Tắc niệm Phật, tâm trung hữu Phật, tức thị chân thực công phu. Quán chiếu là nói Bát Nhã, dùng lý luận cùng phương pháp trong kinh Bát Nhã, là giống như ở trong kinh này của chúng ta nói: nên sinh tâm, không có chỗ trụ. Không nên trụ sắc sinh tâm, không nên trụ thanh hương vị xúc pháp sanh tâm. Nên không có chỗ trụ mà sanh tâm kia. Cái này là phương pháp quan trọng mà trong kinh Bát Nhã nói. Những phương pháp này chúng ta làm trong đời sống thường ngày, làm mà công phu không đắc lực, nói lời thành thật vẫn không bằng thầy tu vô. Thầy tu vô phương pháp cũng không biết, lý luận cũng không biết. Tại vì sao thầy có thể bát nhã tịnh độ cộng tu như vậy? Bởi vì thầy xuất thân từ nhỏ quá khổ rồi. Thầy cảm thấy làm người quá khổ, làm người chẳng có ý nghĩa gì. Nghe nói thế giới Tây Phương Cực Lạc hay, liền một lòng một dạ cầu sanh, muốn thoát ly biển khổ. Tín tâm nguyện tâm của thầy mạnh hơn chúng ta quá nhiều rồi. Chúng ta vẫn đang rề rề từ từ, có thể chậm ngày nào cũng tốt ngày đó. Trong tâm muốn đi, vừa không muốn rời cái thế gian này. Có thể nán lại được bao nhiêu là nán lại. Nán lại đến khi không thể nán lại được nữa thì hãy nói. Loại tâm thái như vậy thì làm sao được chứ? Tâm thái của thầy tu vô kiên định, kiên quyết, cho nên thầy có đầy đủ trí huệ chân thật. Thật sự là tấm gương tốt cho chúng ta. Cho nên chúng ta xem Vãng Sanh Luận, bất kể là trước đây hay là cận đại, người thật sự niệm Phật giảng sanh, tướng lành tốt đẹp, đại khái đều là cuộc sống tương đối trong sạch, nghèo khổ. Người giàu có giảng sanh có cái tướng lành này quá ít, quá ít. Người giàu có, cuộc sống của họ sống thoải mái, không nỡ xa rời. Họ có tiền, có sản nghiệp, có nhà cửa, mọi thứ đều không buông bỏ được. Trái lại còn mê đắm. Học Bát Nhã, Bát Nhã cũng không đắc lực. Vì sao vậy? Vẫn cứ không buông được. Thế thì không đắc lực. Không bằng người cuộc sống vô cùng trong sạch, nghèo khổ. Loại người này dễ dàng giảng sanh, cũng chính là dễ dàng buông xả. Nguyện tâm của họ khẩn thiết. Nếu như chúng ta dùng cái phương pháp này, nếu như không đắc lực, không sao. Cứ học theo thầy tu vô là được rồi. Ở trong tâm chỉ cần có Phật, đó chính là công phu chân thật. Nhưng mà các vị phải nhớ kỹ, không được xen tạp. Trong tâm chỉ có Phật, những thứ khác tất cả đều không có. Đây mới gọi là công phu chân thật. Trong tâm niệm Phật vừa xen tạp rất nhiều tạp niệm, thì cái công phu đó bị phá hoại hết rồi. Thế là không có công phu rồi. Điểm này cần phải hiểu rõ. Khởi tâm động niệm, thời tức đề khởi nhất cú Phật hiệu. Lệnh Phật giữ niệm, thủy nhũ giao dung. Giữ hư không pháp giới, thành nhất đại quang minh hải. Đảng như thị, mạch trực niệm khứ. Tâm thiểu hôn tán, tiện chấn tác.
Nhi dung nhiếp di. Đoạn này là dạy chúng ta phương pháp dụng công niệm Phật. Cái phương pháp này hay vô cùng. Chúng ta cần nhớ kỹ, cần học tập. Niệm Phật niệm ở chỗ nào vậy? Ở chỗ khởi tâm động niệm. Ở trong tâm một ý niệm sinh lên, không quan tâm cái ý niệm này là thiện hay là ác, không cần để ý đến nó. Niệm ác dĩ nhiên là không tốt, niệm thiện cũng không tốt. Vì sao vậy? Không ra khỏi 6 cõi luân hồi. Thế thì tốt ở chỗ nào? Mau mau đem cái ý niệm này chuyển trở lại. Dùng một câu A-di-đà Phật này đem nó đổi trở lại. Cổ nhân thường nói, không sợ niệm khởi, chỉ sợ giác chậm. Ý niệm khởi lên không quan trọng. Đây là tập khí từ vô thủy kiếp đến nay của chúng ta. Nó nhất định sẽ khởi lên. Ý niệm vừa khởi lên, bạn nhận ra được A-di-đà Phật. Đem cái ý niệm này đổi trở lại. Câu A-di-đà Phật này chính là giác. Không thể đời khởi A-di-đà Phật khi cái ý niệm đó tiếp tục sanh khởi. Đó là mê. Bất kể là niệm thiện niệm ác, thấy đều là mê. Nhanh chóng trở về câu A-di-đà Phật này, đề khởi câu Phật hiệu. Cái lúc này niệm và Phật phải dung hòa thành một khối. Niệm chính là Phật, Phật chính là niệm. Thế thì cái công phu này đắc lực rồi. Nếu như năng niệm cùng sở niệm là phân thành hai, ngã năng niệm thế giới Tây Phương, A-di-đà Phật là ngã sở niệm. Năng sở đã thành hai đoạn rồi, thì cái sức mạnh này là kém rất nhiều, rất nhiều. Tiêu chuẩn mà trên Kinh Di Đà đã nói là nhất tâm bất loạn. Cái gì gọi là nhất tâm? Tâm năng niệm và Phật sở niệm hợp thành một. Đó chính là nhất tâm. Đó gọi là bất loạn. Ta có thể niệm A-di-đà Phật là ta sở niệm. Niệm Phật như vậy thì nhất định không thể được nhất tâm. Bởi vì trong tâm của bạn có phân biệt chấp trước. Liệt khỏi tất cả phân biệt chấp trước, thì cái tâm năng niệm và cái Phật sở niệm này đã hợp nhất rồi. Cho nên bạn muốn hỏi làm sao để nó hợp thành một cái gì? Có cái niệm này, bạn quyết định không thể hợp lại được. Cái niệm này cũng không có. Cứ một cách rất thành thật, một câu A-di-đà Phật niệm đến cùng, cái đó thầy tu vô hợp thành một khối rồi. Không nên xem thường thầy. Thầy là người rất quê mùa, cái gì cũng không biết. Thầy có trí huệ chân thật. Cho nên thầy nói được mà không làm được, đó không phải là trí huệ chân thật. Thầy có người này là làm được mà không biết nói, cái đó không sao. Thầy thật sự làm được. Bạn bảo thầy nói, thầy không biết nói gì. Thầy có trí huệ thật sự. Thầy là thật sự được nhất tâm bất loạn. Ra đi thoải mái như vậy, tự tại như vậy. Nói đi liền đi. Không có bệnh khổ, không có lo buồn. Cái này chính là niệm và Phật hòa chung thành một khối. Không những niệm và Phật hòa chung thành một khối rồi, mà còn thành một biển đại sáng suốt cùng hư không pháp giới. Đây là điều tất nhiên.
Tại vì sao nó là tất nhiên vậy? Bởi vì tâm tánh của bản thân chúng ta vốn dĩ là cái trạng thái như vậy. Đây là trở về nguồn cội, không có mảy may gì là hiếm lạ. Đạo lý ở chỗ nào vậy? Đạo lý ở chỗ lìa tất cả phân biệt chấp trước. Nếu như chúng ta thường suy nghĩ đến chúng ta là cái thân người ở trong lục đạo, bạn sẽ không thể ra khỏi cõi người. Thường suy nghĩ đến còn có trời, và Phật còn nói đại thiên thế giới. Bạn có cái phân biệt như vậy thì bạn quyết định không thể thoát khỏi tam thiên đại thiên thế giới. Các vị nếu hiểu tam thiên đại thiên thế giới chính là một cái lục đạo luân hồi, kiến giải như vậy gọi là kiến giải luân hồi. Tư tưởng như vậy gọi là tâm luân hồi. Bất kể bạn làm sự việc gì đều gọi là nghiệp luân hồi. Bạn không có cách gì thoát khỏi lục đạo luân hồi. Tâm của người niệm Phật là không nghĩ gì. Không những pháp thế gian họ buông xả rồi, mà Phật Pháp cũng buông xả. Thế Pháp Phật Pháp thảy đều buông xả. Tâm địa của họ sáng suốt, chiếu tận hư không khắp Pháp giới. Ở trong Phật Pháp chúng ta gọi là Đại Quang Minh Tạng. Đại Quang Minh Tạng chính là công năng của tự tánh của mình, biểu hiện ra vô cùng viên mãn. Sự việc đó là như vậy. Ở trong cái câu này, một nửa trước là nói phương pháp, một nửa sau là nói hiệu quả. Hiệu quả thật sự bất khả tư nghị. Sau cùng khuyên chúng ta công phu dùng như thế nào vậy? Cứ luôn niệm, cái gì cũng không cần quan tâm, chỉ một câu A Di Đà Phật niệm đến cùng. Đây chính là bình thường chúng ta nói thành thật niệm Phật. Thật sự thành thật. Tâm thiểu hôn tán. Hôn tán là chứng bệnh mà người niệm Phật không thể tránh khỏi. Đây là tập khí nghiệp chướng của chúng ta, mỗi người đều có. Hôn là hôn trầm. Cái Phật hiệu này niệm một chút là buồn ngủ, ngủ mất rồi. Bạn xem, chúng ta ở trong Phật thất là rất dễ dàng nhìn thấy. Đặc biệt là lúc chỉ tịnh, mọi người ngồi ở đó, chúng ta nhìn thấy rất nhiều người ngủ mất rồi, ngủ ngáy. Cái này tôi nhìn thấy rồi. Đó gọi là hôn trầm. Và còn một loại tán loạn, chính là lúc không niệm Phật còn được, vừa niệm Phật liền nghĩ ngợi lung tung, ý nghĩ không biết ở đâu tuôn ra nhiều như vậy. Cái này tôi cũng gặp phải rất nhiều. Pháp sư, con lúc không niệm Phật thì không khởi vọng tưởng, khi vừa niệm Phật thì vọng tưởng nhiều vô cùng. Thế là sợ đến nỗi họ không dám niệm Phật. Thực ra lúc không niệm Phật, vọng tưởng vốn dĩ đã nhiều như thế. Không niệm Phật, bạn không có chú ý, không có phát hiện. Đây khi vừa mới niệm Phật, tâm tưởng định trở lại, mới phát hiện vọng tưởng nhiều như vậy. Cho nên những vọng tưởng đó không nên sợ hãi. Bạn thành thật niệm là tốt rồi. Chú tâm vào Phật hiệu, không cần quan tâm vọng tưởng, thì cái vọng tưởng đó dần dần sẽ giảm thôi.
càng quan tâm đến cái vọng tưởng đó thì vọng tưởng sẽ càng nhiều, vọng tưởng sẽ càng kiên cố. Cho nên bạn dứt khoát không quan tâm đến nó. Có vọng tưởng cũng tốt, không có vọng tưởng cũng tốt, hoàn toàn không để ý. Cứ làm như vậy thì Phật hiệu sẽ đắc lực, vọng tưởng sẽ giảm bớt. Cho nên đây là ở trong tâm. Hai loại nghiệp chướng hiện tiền. Lúc hiện tiền phải biết phương pháp đối trị. Trong khi chúng ta hôn trầm thì chúng ta niệm Phật ra tiếng. Đây là phương pháp. Hoặc giả chúng ta rời chỗ ngồi nhiễu Phật hoặc đi dạo, hoặc giả là lễ Phật, khiến thân thể hoạt động bên trong, Phật hiệu vẫn cứ tiếp tục không dứt. Đây là đối trị hôn trầm. Tán loạn cũng gọi là trạo cử. Cần tập trung tinh thần, chú tâm vào trong Phật hiệu. Hoặc giả cộng thêm phương pháp quán tưởng để đối trị nó. Quán hình tượng Phật cũng được, quán danh hiệu cũng được. Chúng ta niệm Nam Mô A Di Đà Phật, vừa niệm Phật vừa niệm 4 chữ. 6 chữ này phải thật rõ ràng. Làm như vậy thì cái vọng tưởng này của bạn sẽ không dễ dàng sanh khởi lên được. Chúng ta tưởng Phật hiệu hoặc giả tưởng hình tượng Phật, dùng cái phương pháp này cũng được. Loại phương pháp nào có hiệu quả thì dùng loại phương pháp đó. Phương pháp không có nhất định. Thường lệnh kỳ tâm, đẳng hư không biến pháp giới, siêu xuất trần ngoại giả, tánh thể bổn như, thị cố đương tác thử quán. Lệnh thử tâm, không không động động, tắc niệm Phật thời tiện dị đắc lực. Đoạn này là dạy chúng ta điều chỉnh tất cả quan niệm sai lầm của chúng ta đối với vũ trụ nhân sanh. Hiện tại điều người ta nói là nhân sanh quan, vũ trụ quan. Quan chính là quan niệm, nhân sinh quan là cách nhìn đối với nhân sinh. Vũ trụ quan là cách nhìn, cách nghĩ đối với hoàn cảnh. Cách nhìn, cách nghĩ của chúng ta toàn là sai lầm. Phật ở trên kinh này nói cho chúng ta biết, tất cả pháp hữu vi, như mộng huyễn bèo bọt. Tất cả pháp thế suốt thế gian, không có gì là thật cả. Số báo của Singapore không ít. Tôi mỗi ngày thấy một chồng rất dễ. Văn cáo phó ở trong đây chiếm số trang rất lớn. Báo vừa đưa đến, trước tiên lật ra thấy những người này qua đời rồi. Mộng huyễn bèo bọt, không bao lâu nữa sẽ đến lượt ta. Ý nghĩ gì cũng buông xả đi. Không nên xem những thứ khác. Những thứ khác, những tin tức đó đều là giả. Cái tin tức này là thật, có thể khai trí huệ. Bạn mỗi ngày xem cái này sẽ khai trí huệ. Tôi còn rất trẻ, đã có một chút trí huệ. Trí huệ từ đâu mà có vậy? Trước đây tôi còn chưa học Phật. Mỗi ngày khi báo đưa đến, cái đầu tiên tôi xem là văn cáo phó. Hôm nay những người nào đi rồi.
Tôi không giống như người khác. Cái đầu tiên tôi xem là cái này. Ở trong đây có người già, có rất nhiều người trẻ tuổi. Thật sự là đường xuống suối vàng, không phân biệt già trẻ. Thử xem họ đã đi rồi. Lúc họ đến mang theo cái gì? Lúc họ đi họ mang theo cái gì? Lúc đến tay trắng, lúc đi cũng trắng tay. Không thể đem đi được cái gì. Cái thế gian này có gì đáng tranh đâu chứ? Có cái gì đáng cầu đâu? Mỗi ngày báo đưa đến, trước tiên xem cái này là khai trí huệ. Niệm Phật công phu liền đắc lực ngay. Nếu bạn nói bạn không buông được, bạn mỗi ngày bạn phải xem cái này. Bạn xem khoảng nửa năm, thử xem bạn có buông được hay không. Tất cả đều buông xả rồi, tâm thanh tịnh rồi. Ở trong tâm rất sạch sẽ, không có gì. Biết cái thế gian này, tài sắc danh thực thùy, ngũ dục lục trần, toàn là đồ giả, chỉ là giấc mộng. Chúng ta hiện nay đang nằm mộng. Biết ta hiện nay đang nằm mộng. Không biết lúc đang nằm mộng, cho mộng là thật, thì cái đời sống đó sống rất khổ. Biết mình đang mộng, thế là giống như chư Phật Bồ Tát vậy, du hí thần thông. Đâu có gì là không tự tại chứ. Thuận cảnh rất tự tại, nghịch cảnh cũng rất tự tại. Không có gì là không tự tại. Thật sự có thể tùy duyên, thật sự có thể hằng thuận chúng sanh, thành tựu đạo nghiệp của mình. Tâm thanh tịnh là đạo nghiệp, vạn duyên buông xả là đạo nghiệp. Đến lúc này, tâm hợp lại thành một với hư không pháp giới rồi. Vượt ra ngoài trần. Trần là ngũ dục lục trần. Ngũ dục lục trần không nhiễm, đã thoát rồi. Tại vì sao lại có loại cảnh giới này hiện tiền vậy? Tánh thể vốn dĩ là như vậy. Có thể thấy cái thế giới này không phải do bạn tu mà có, vốn dĩ nó là như vậy. Hiện nay cái cảnh giới này không thể hiện tiền, là bởi vì có chướng ngại, có phân biệt, có vọng tưởng, có chấp trước, chướng ngại hết rồi. Cho nên tâm lượng biến thành rất nhỏ. Lìa khỏi tất cả vọng tưởng phân biệt chấp trước, tâm lượng này hồi phục rồi. Hồi phục chính là cái trạng thái này. Sở dĩ thường tác thử quán, đây là khuyên chúng ta thường xuyên thấy như vậy, thường xuyên nghĩ đến những sự việc này. Cái tâm này của chúng ta đối với tất cả cảnh duyên sẽ nhạt ngay, lạnh rồi, không còn nhiệt tình đến như vậy. Cái nhiệt tình đó là mê hoặc điên đảo, không phải là sự việc tốt. Tâm đã nhạt rồi, vì thế khiến tâm này rỗng rang sáng suốt. Như vậy đến lúc này niệm Phật là rất dễ dàng đắc lực. Cái đắc lực này chính là phần trước đã nói, tâm Phật dung thành một thể, dung thành một khối, rất dễ dàng đắc lực. Niệm tức thị Phật. Ngoài Phật không có niệm. Ngã giữ Di Đà, bổn giữ thập phương chư Phật pháp giới chúng sanh đồng nhất tánh hải. Vô bỉ thử, vô sai biệt. Cái ý này Thế Tôn ở trong tất cả kinh luận Đại Thừa
nói mọi lúc, nói mọi nơi. Tâm tánh chân tâm, bổn tánh của chư Phật, cùng với chân tâm bổn tánh của bản thân chúng ta là một, không phải hai. Thế Tôn ở trong Kinh Lăng Nghiêm nêu ra thí dụ rất có ý nghĩa. Phật đem biển lớn thí dụ cho chân như bổn tánh. Đem Phật với tất cả chúng sanh thí dụ cho những bọt nước nổi lên trong biển lớn. Cái bọt nước đó nổi lên rất nhiều, từng cái riêng lẻ. Bọt nước từ đâu mà có vậy? Từ biển lớn nổi lên. Bọt nước vừa tan thì biển lớn liền hiện tiền. Cái thí dụ này rất có ý nghĩa. Chúng ta và tất cả chư Phật mười phương cùng chung một pháp thân, cùng chung một biển lớn. Họ là một cái bọt nước, ta cũng là một cái bọt nước. Chúng ta hai cái kia đây không dung nhau. Bọt nước vừa tan hóa ra là một. Vậy mới sáng tỏ, mới giác ngộ là một, không phải hai. Cho nên trên với tất cả chư Phật, dưới với tất cả chúng sanh cùng một thể. Cái thể này là pháp tánh, biển là thí dụ. Pháp tánh rộng lớn, không có bờ mé. Thế giới cái lớn nhất chính là biển. Cho nên Phật dùng cái này để làm thí dụ. Vô bỉ thử, vô sai biệt. Cái này là thật, một chút cũng không giả. Ở trong mắt của Phật, thấy chúng sanh trong 10 pháp giới không có khác biệt. Phàm phu chúng ta nhìn thấy có khác biệt. Tại vì sao có khác biệt vậy? Cái khác biệt đó là từ trong tâm phân biệt mà ra. Là từ trong tâm chấp trước mà ra. Phân biệt là vọng tưởng, chấp trước là phiền não. Từ đây mới sinh ra. Lìa khỏi tất cả phân biệt chấp trước thì bình đẳng rồi. 10 phương pháp giới bình đẳng rồi. Lục đạo bình đẳng rồi. Tâm bình đẳng vô cùng quan trọng. Bởi vì tâm chúng ta không bình đẳng. Niệm Phật công phu không thể thành khối. Nếu muốn công phu thành khối, dùng phương pháp gì vậy? Tâm bình đẳng, công phu liền thành khối ngay. Từ đó cho thấy công phu có thể đắc lực hay không. Thật sự là như ba nguyên tắc ở trong đề kinh của Kinh Vô Lượng Thọ nói: thanh tịnh bình đẳng giác. Chúng ta ngày nay học đoạn kinh này chính là thanh tịnh bình đẳng giác. Giác cũng không sợ niệm khởi, chỉ sợ giác chậm. Niệm niệm thường cầu, niệm niệm hạ hóa. Làm thế nào có thể đem thượng cầu hạ hóa cũng dung hòa thành một thể vậy? Thượng cầu chính là hạ hóa, hạ hóa vốn dĩ chính là thượng cầu. Là một, không phải hai. Vậy là vào cảnh giới rồi. Cái cảnh giới này là cảnh giới mà trên quả địa chư Phật Bồ Tát chứng. Cảnh giới giải thoát bất tư nghị. Chúng ta ngày nay nếu như đem thượng cầu với hạ hóa phân thành hai sự việc, đem Phật với chúng sanh phân thành hai sự việc, Phật cùng chúng sanh là một, không phải hai.
Sanh Phật không hai rồi, thì thượng cầu hạ hóa lẽ nào có thể là hai sao? Cái lý này cần đem nó tham cứu cho thấu triệt. Sau đó sở hướng vô tiền, chí thành niệm chi nhi dĩ. Đến lúc này, trên đường Bồ Đề thuận buồm xuôi gió. Tất cả chướng ngại một cách rất tự nhiên đều đột phá rồi. Tâm chân thành của chúng ta hiện tiền rồi. Chân tâm đang niệm. Phàm phu niệm nhiễm không dừng. Phàm phu sở dĩ bị biến thành phàm phu. Niệm nhiễm chính là tạp niệm. Tạp niệm giống như đã ô nhiễm tâm tánh, cho nên gọi nó là tạp niệm. Chính là tâm thanh tịnh của bạn không thể hiện tiền. Nó đã chướng ngại tâm thanh tịnh rồi, cho nên gọi nó là niệm nhiễm. Cũng gọi nó là tâm ô nhiễm. Tâm ô nhiễm là gì? Ở trong Pháp tướng nói bát thức. Thức thứ bảy. Thức thứ bảy là ý căn. Ý ô nhiễm. Nó chấp trước. Ý thức thứ sáu phân biệt. Thức thứ bảy chấp trước. Đây vừa chấp trước liền biến thành ô nhiễm ngay. Bất đắc bất tá, niệm Phật chi tịnh niệm, trị kỳ trụ trần chi nhiễm niệm. Đây là nói rõ lý do tại sao công phu niệm Phật thù thắng. Niệm Phật tốt. Tốt ở chỗ nào? Đây là đem lợi ích của niệm Phật nói ra cho chúng ta rồi. Bệnh lớn của chúng ta chính là ô nhiễm. Hiện nay ô nhiễm cái sự việc này hầu như người trên toàn thế giới đều biết. Môi trường ô nhiễm, trái đất bị ô nhiễm, ngay cả tầng ozone trên bầu trời cũng đã bị thủng một lỗ lớn, cũng bị ô nhiễm rồi. Ở trên cái thế giới này, chính quyền của mỗi quốc gia, mỗi địa phương đều đang nghĩ mọi cách để đề xướng bảo vệ môi trường. Bảo vệ môi trường không để bị ô nhiễm nữa. Bảo vệ môi trường đề xướng đã nhiều năm như vậy rồi. Thực ra tình trạng ô nhiễm vẫn cứ là mỗi ngày một nghiêm trọng hơn, không có thu được hiệu quả. Có thể thu được hiệu quả không vậy? Người học Phật chúng ta hiểu rõ, quyết định không thể thu được hiệu quả. Bất kể họ dùng phương pháp gì cũng không thể hiệu quả. Nguyên nhân ở chỗ nào vậy? Phật nói trên kinh rất hay: y báo chuyển theo chánh báo. Trái đất này là y báo của chúng ta. Chánh báo là gì vậy? Là tâm người. Tâm của chúng ta ô nhiễm thì hoàn cảnh này cũng sẽ biến thành ô nhiễm. Cho nên muốn chú trọng bảo vệ môi trường, phương pháp thật sự có hiệu quả nên học Phật. Hơn nữa phương pháp có hiệu quả nhất là nên niệm Phật A-di-đà. Niệm A-di-đà Phật gọi là tịnh niệm. Dùng phương pháp tịnh niệm đem sự ô nhiễm trong tâm của chúng ta chuyển đổi trở lại.
Tâm thanh tịnh rồi thì hoàn cảnh bên ngoài liền thanh tịnh ngay. Đây mới là phương pháp hữu hiệu nhất của việc chú trọng bảo vệ môi trường. Rất đáng tiếc Phật Pháp không phổ biến. Những nhân viên phụ trách bảo vệ môi trường này chưa từng nghe Phật Pháp, không biết niệm A-di-đà Phật. Chúng tôi cũng cảm thấy cái tình trạng này vô cùng nghiêm trọng, cho nên muốn đem toàn bộ tinh thần để tuyên dương pháp môn niệm Phật. Để làm gì vậy? Hy vọng môi trường thế giới này có thể hồi phục về thanh tịnh, để chúng sanh trên thế giới này, sống ở trên cái trái đất này, ai nấy đều an cư lạc nghiệp. Chúng tôi làm cái việc này. Cho nên dùng niệm Phật, cái phương pháp này. Niệm Phật là tịnh niệm. Giống như phần trước niệm Bát Nhã, đó vẫn là trí niệm. Còn cách một lớp, cái này thật sự là thẳng tắc tịnh niệm. Trị kỳ trụ trần chi nhiễm niệm. Cái niệm nhiễm ô đó chính là tạp niệm. Niệm Phật chi niệm tuy phi chân như bổn thể. Trong chân như bổn thể, ngay cả niệm Phật cũng không có. Cái ý niệm này cũng không có. Cho nên chúng ta niệm câu A-di-đà Phật này, có phải là tự tánh tâm thanh tịnh hay không? Có phải là chân như bổn tánh hay không? Vẫn không phải. Tuy là không phải, nhưng ở trong tất cả ý niệm thì cái niệm này là gần giống với chân như bổn tánh tâm thanh tịnh nhất. Gần kề rồi. Vậy thì tốt. Khước thị thú hướng chân như chi diệu dụng. Cái Phật hiệu này cũng là xu hướng về diệu dụng của tâm thanh tịnh. Hà nhị cố chân như thị thanh tịnh tâm. Phật niệm thì thanh tịnh niệm. Đồng thị thanh tịnh đắc tương ưng cố. Niệm thanh tịnh có thể niệm ra được tâm thanh tịnh. Niệm ra được tâm thanh tịnh thì cái vấn đề này được giải quyết rồi. Niệm Phật chi niệm, niệm niệm bất dĩ, năng chí vô niệm, cố viết thắng phương tiện. Tâm thanh tịnh hiện tiền chính là vô niệm. Vô niệm là không có tất cả vọng niệm. Không phải không có chánh niệm. Chánh niệm là gì vậy? Chánh niệm là A-di-đà Phật. Vô lượng giác. Niệm niệm giác. Niệm niệm thanh tịnh. Niệm niệm bình đẳng. Niệm niệm giác chứ không mê. Đó là vô lượng giác. Đây là chứng tỏ sự thù thắng của công đức niệm Phật. Xem tiếp đoạn dưới đây. Cực lạc thế giới diệt thị huyễn tướng. Thế giới cực lạc là thật phải không? Thích Ca Mâu Ni Phật ở trong Kinh Kim Cang nói với chúng ta: phàm sở hữu tướng, giai thị hư vọng. Ngài không có thêm cái câu trừ thế giới cực lạc ra. Ngài không có nói câu này. Cũng không có nói thế giới hoa tạng của Tỳ Lô Giá Na Phật. Không ở trong đó. Không có nói câu này. Từ đó cho thấy câu phàm sở hữu tướng giai thị hư vọng đó
là bao gồm cả thế giới Tây Phương Cực Lạc, cũng bao gồm cả thế giới Hoa Tạng của Tỳ Lô Giá Na Phật, chứ không có hai cái ngoại lệ. Cái thế giới đó cùng cái thế giới này của chúng ta, điểm khác nhau là ở chỗ nào vậy? Tôi ở phần trước đã giảng rất nhiều lần rồi. Cái thế giới đó thời gian trụ thế dài. Chúng ta cái thế giới này tuổi thọ rất ngắn. Tuổi thọ con người rất ngắn. Tuổi thọ của trái đất cũng ngắn. Người thế giới Tây Phương tuổi thọ dài. Cái thế giới đó tuổi thọ cũng dài. Nguyên nhân do đâu vậy? Không khó hiểu. Cái thế gian này của chúng ta sở dĩ tuổi thọ ngắn ngủi như vậy là bởi vì vọng niệm của bạn quá nhiều. Giống như cái tâm này dao động lên xuống, sóng to gió lớn, vậy thì rất khổ. Người thế giới Tây Phương, cái tâm này là bình. Ý nghĩ của họ động vô cùng vi tế, gần như không thể nhìn thấy, giống như không có động vậy. Tâm không động thì cái cảnh giới đó không động. Tất cả cái cảnh giới này, cảnh giới tùy theo tâm mà biến đổi. Nếu như tâm động nhanh thì cái thế giới này biến đổi nhanh. Chúng ta từ trên cơ thể người là rất dễ dàng cảm nhận được. Bạn thấy người, tại vì sao có rất nhiều người giống như già yếu đi rất nhanh? Bạn hỏi họ thật kỹ, tại sao anh lại già yếu nhanh như vậy? Họ không biết. Bạn lại hỏi họ, anh ở trong đời sống bình thường, trong tâm thường nghĩ cái gì? Họ lo buồn, phiền não nhiều vô cùng. Đó chính là nhân tố già yếu của họ. Cổ nhân của chúng ta thường nói, lo có thể khiến người ta già. Việc lo buồn bận tâm, lo lắng quá nhiều, cho nên họ lão hóa rất nhanh. Bạn gặp cái người trường thọ giống như rất khó già yếu đó, bạn hỏi họ, sao cụ khỏe mạnh như vậy? Không thấy già yếu. Họ từ sớm đến tối trong tâm vô sự. Trong tâm họ việc gì cũng không có, lo buồn gì cũng không có. Người như vậy là không dễ gì già yếu. Vì sao vậy? Cái biên độ sống tâm đó của họ rất nhỏ. Sống tâm của những người ở thế giới Tây Phương Cực Lạc đó gần như là ngừng lại rồi, gần như là bình rồi. Cho nên họ, cái thế giới đó tuổi thọ dài. Tuổi thọ con người cũng dài. Đạo lý đó là như vậy. Cho nên thế giới Tây Phương Cực Lạc vô lượng thọ, chúng ta có thể tin vì có lý luận làm căn cứ. Nếu như chúng ta người trên thế giới này tâm cũng thanh tịnh, đều một niệm không sanh, thì cái thế giới này của chúng ta là không cái khác gì với thế giới Cực Lạc. Họ chính là vọng tưởng phân biệt chấp trước nhiều, cho nên tuổi thọ ngắn ngủi. Cái thế giới này ô nhiễm rồi. Nói thật ra, từ phương diện vật chất mà quan sát cũng có thể thấy ra được. Chẳng qua các bạn, người lơ là sơ ý, không thể thấy ra. Cõi nhân Trung Quốc xây nhà ở, gia đình hơi giàu có, xây một ngôi nhà, dự định phải ở được bao nhiêu năm vậy? Thông thường là 300 năm. Vào thời xưa xây nhà, nói căn nhà này của bạn không thể đảm bảo 300 năm, thì không có ai mời bạn xây. Người kiến trúc sư thiết kế này sẽ không có ai mời cả. Nhà ở phải có thể duy trì được 300 năm. Cho nên nhân công vật liệu đều là thật.
Chỉ cần bảo dưỡng tốt thì 300 năm thật sự không có vấn đề gì. Đồ dùng ở trong nhà, những bộ bàn ghế gỗ này, những đồ nội thất này, cái tuổi thọ nó bao lâu vậy? Phải sử dụng 100 năm. Nhưng mà bạn thử xem hiện đại, nhà chúng ta xây chưa được mấy năm đã cảm thấy rất tả tơi rồi. Cần phải tháo ra tu sửa trở lại, xây lại rồi. Tuổi thọ ngắn ngủi. Nhà ở tuổi thọ ngắn ngủi, đồ nội thất chưa dùng được vài ba năm là đổi rồi. Chúng tôi nhìn thấy rất nhiều gia đình 1 năm đã đổi vài lần. Tuổi thọ ngắn như vậy. Hiện nay đồ nội thất nước ngoài mẫu mã nhìn thấy rất đẹp, tuổi thọ rất ngắn, không bền. Hiện nay trên thị trường nói cần chú trọng tiêu dùng. Một cái đồ nội thất khi dùng đến 100 năm thì họ còn làm ăn buôn bán gì nữa chứ? Họ không buôn bán gì nữa rồi. Hy vọng bạn mua về mấy tháng là dùng hư, mau mau mua tiếp cái mới. Người hiện nay là làm cái này. Đây là tham sân si mạng đang không ngừng tăng trưởng. Ô nhiễm nghiêm trọng. Cho nên thật sự là không giống như quan niệm của thời xưa. Cho nên chúng ta nên biết thế giới cực lạc, thế giới của Tỳ Lô Giá Na Phật cũng đều là huyễn tướng. Cùng một đạo lý như nhau, đều là tướng tương tục của sát na 900 lần sanh diệt. Chỉ là nó, cái sống sinh diệt đó rất chậm. Không giống như cái thế giới này của chúng ta, biên độ sống vô cùng lớn. Cái đạo lý nó là như vậy. Vì thế không thể không cầu giảng sanh. Chúng ta hiểu rõ cái tình trạng này, phải nên cầu giảng sanh. Cái thế giới đó tuổi thọ con người dài, tuổi thọ của thế giới cũng dài. Nhất định phải cầu giảng sanh. Đến thế giới Tây Phương rồi, hay nói cách khác, đảm bảo bạn sẽ thành Phật rất nhanh. Sau khi thành Phật rồi, khi đó đã thật sự vô lượng thọ rồi. Sau khi thành Phật rồi, thử hỏi bạn, bạn sống ở đâu? Tận hư không khắp pháp giới, tất cả cõi nước chư Phật đều là báo độ của mình. Ở đây hoại rồi, đi ở chỗ kia. Ở kia hoại rồi, đi ở chỗ nọ. Giống như nói, đất đai nhà cửa của bạn quá nhiều rồi, ở đâu cũng là của bạn. Ở đây hoại rồi, không sao, chỗ ở quá nhiều, quá nhiều. Cho nên thế giới không ngừng có thành trụ hoại không. Đối với họ mảy may chướng ngại cũng không có. Tận hư không khắp pháp giới đều là báo độ của họ. Tịnh huyễn phi đồng nhiễm huyễn. Đây là hai cái thế giới. Thế giới Tây Phương Cực Lạc là huyễn độ thanh tịnh. Thế giới này của chúng ta là nhiễm ô. Nói lời thành thật, hiện nay có biết bao nhiêu nhà khoa học ở trên cái thế giới này thường hay công bố báo cáo ở trên báo và tạp chí, thúc giục chúng ta mau mau giảng sanh. Các bạn có nhìn thấy, có nghe thấy hay chưa vậy? Họ thúc giục chúng ta như thế nào? Tôi nghĩ các bạn có lẽ nhìn thấy rồi, nhưng các bạn không cảm thấy nó đang thúc giục chúng ta. Nhà khoa học nói ô nhiễm môi trường
ở trên cái trái đất này, nếu như không thể cải thiện hiệu quả được, thì cái trái đất này sau 50 năm nữa là không còn thích hợp cho nhân loại cư trú. Đây là đang thúc giục chúng ta. 50 năm rất nhanh. Bất động sản bên này của các bạn còn chưa đến 99 năm, chỉ một nửa. 50 năm nữa là không thể ở rồi. Đến lúc đó nước uống có độc, không thể dùng để uống. Không khí có độc, không thể hít thở. Sẽ ô nhiễm đến mức độ này. Thật sự quá đáng sợ. Và những nhà khoa học này, quả thật họ đem chứng cứ khoa học ra rồi. Cái này là hiện nay trên trái đất này bị mất cân bằng sinh thái. Hơn nữa vẫn không ngừng đang phá hoại. Đây là một vấn đề lớn rất nghiêm trọng. Hầu hết người chúng ta đều không biết gì. Xem thấy vẫn còn 50 năm, còn sớm chán mà, không vội, còn đến 50 năm. Không biết rằng 50 năm thật sự chỉ cái khẩy móng tay là hết rồi. Tôi là năm 49 rời khỏi đại lục. Thật sự là cái khẩy móng tay. Nghĩ đến cái ngày đó giống như mới ngày hôm qua vậy. Hôm nay khi thử tính lại là đã 47 năm rồi. Nhanh như vậy. Cho nên 50 năm sẽ qua đi rất nhanh. Đây là nhất định phải đề cao cảnh giác. Nhất định phải ở trong khoảng thời gian ngắn ngủi này, chúng ta có phần nắm chắc quyết định giảng sanh. Có thể có phần nắm chắc giảng sanh, thế thì sao cũng được. Chúng ta ở thêm mấy năm, ở bớt mấy năm trên thế gian này, không sao. Thậm chí là đến khi cái trái đất này hủy hoại, bạn hãy đi cũng vẫn còn kịp. Nhưng mà bạn thực sự phải có phần nắm chắc. Cẩn dịch Viên Đạt cư sĩ, Vọng Tây cư sĩ, Vọng Tây cư sĩ @gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Đức thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề. Hết một báo thân này, đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam Mô A Di Đà Phật.